Xin kính chào toàn thể anh em nhé. Hôm nay em sẽ lên một số cái sản phẩm mới bên em như sau. Anh em hãy cùng xem. Motor liên xuống kính Toyota. Bơm trợ lái răng gơ đời cao. Bơm lái răng gơ 2.2 đời cao nhé. Má phanh trước gì đây? Granite. Giảm sóc trước răng gơ. Bi-mayer trước Mondeo. Bi-mayer sau Vios. Tổng côn trên ghét cái gì này, dây cao áp Morning 0510 hàng xịn. Đây là ốp cam trên dưới của Matiz, má phanh trước sau nhân sơ gala. Má phanh trước sau Granit Lancer. Van hàng nhiệt xịn của Cruise La 10. Xịn nhá. Cruise La 10. Rong mặt máy của Santa Fe. Rong dàn cò nu, à rong dàn cò của Mo Linh 1.0 3 máy. Đây cái này là cái sâu công tơ mét của i10 Grand. Giảm sóc sau Matiz. Đấy, anh em có nhu cầu về hàng gì thì cứ liên hệ với em nhá. Em sẽ ship toàn quốc cho. Đây nha. Má phanh sau Matiz này. Má phanh sau Matiz đấy. Đủ các loại luôn. Vâng, xin kính chào anh em. Chúc anh em một ngày mới.